Mời mọi người ăn cơm nhá. Cơm này mình có giò, đậu, thịt gà. Đây là món móng giò nấu với đậu. Đỗ. Đậu. Mời khán giả miếng nha. Món tiết gà nha các bạn ạ. Mời các bạn miếng nha. Hôm nay cuối tuần nhà mình ăn có những món rất là ngon. Trời nó cứ kiểu lúc nắng lúc mưa, nó cứ mưa nó bắt đầu ruồi rất là nhiều luôn các bạn ạ. Mời mọi người ăn cơm cùng nhà mình nha. Canh cua đây. Bây giờ lấy bát cà. Canh cua mùa hè này. Mời các bạn một miếng nha. Mời cả nhà ăn cơm. Còn đỡ đũa. Hôm nay giờ mưa thịt gà các bạn. Mời các bạn miếng bè này. Ăn cơm. Ngon không? Đặt nó mới có sáng này. Xuân. Cái tay ấy và cái ớt ở phòng mình tay bạn. Nhân đỗ món giò này ngon cực. Hấp ăn thua gì mà hấp.